Okay, let's start. Namaste. Today with us, we are having Mr. Debadutta Biswas from Pure Yoga International. Xin chào quý hội viên. Và bây giờ đến phần quan trọng nhất của buổi tối ngày hôm nay, chúng tôi xin được chào mừng ông Debadutta Biswas. He started yoga practice at age of 14, and in year of 1987, he was awarded champion of yoga. Ông bắt đầu tập yoga từ năm 14 tuổi và vào năm 1987, ông đã được trao giải quán quân của cuộc thi vô địch yoga. 2003, he moved to Hong Kong and joined Planet Yoga. Năm 2003, ông chuyển đến Hồng Kông và tham gia Planet Yoga. Currently, he is associated with Pure Yoga Hong Kong. Hiện tại, ông đang cộng tác với Pure Yoga Hồng Kông. He is the director of Devas Foundation for Yoga Culture International. Ông là giám đốc của quỹ Deva cho văn hóa yoga quốc tế. He is also founder and working president of Hong Kong Yoga Federation. Ông là nhà sáng lập và chủ tịch của Liên đoàn Yoga Hồng Kông. He got awarded in 2020 Yoga Lovers Icon Award. Ông nhận giải thưởng biểu tượng những người yêu thích yoga năm 2020. He is also appointed as an honorary chief advisor of West Bengal Yogasana Sports Association. Ông được bổ nhiệm làm cố vấn trưởng danh dự của Hiệp hội Thể thao Tây Bengal Yogasana. And he also joined secretary Asian Yoga Sports Federation. Và ông cũng là tổng thư ký của Liên đoàn Yoga Thể thao châu Á. We are very lucky to have him, and we would like to say thank you for his precious time to arrange for Body and Soul Yoga Studio. Chúng tôi rất vinh dự đã mời được ông Deva đến với buổi nói chuyện của chúng ta ngày hôm nay và rất cảm ơn ông đã dành thời gian quý báu để đến với chúng tôi. Thank you very much. Cảm ơn ông rất nhiều. So we are having his speech. Please listen. Và bây giờ chúng ta hãy nghe những chia sẻ của ông Deva nhé. Okay. Okay, Devada, can I start? Yes. We are ready. Namaste, everybody. Xin chào tất cả mọi người. Today is a very special day. Thank you very much for inviting me in this online meeting. Hôm nay là một ngày rất đặc biệt và tôi xin gửi lời cảm ơn đã mời tôi đến dự vào sự kiện ngày hôm nay. Thank you very much, Rajesh, Showman. Thank you all present here, the presenters and also the students, whoever here. Thank you very much. Xin trân trọng cảm ơn thầy Rajesh, cảm ơn thầy Showman, cảm ơn Body and Soul và cảm ơn tất cả quý hội viên đã ở đây ngày hôm nay. Today is a very special day. Today is 21st of June, 7th International Yoga Day. Hôm nay là một ngày rất đặc biệt. Hôm nay ngày 21 tháng 6 là ngày kỷ niệm lần thứ 7 ngày yoga quốc tế.
Every year in Northern Hemisphere, the summer solstice falls on June 21st. Vào mỗi năm vào ngày 21 tháng 6, chúng tôi tổ chức ngày hội này. It is the day when the day is longest and the night is shortest. Và cái ngày thì rất là dài và đêm thì rất ngắn. It is the day when Earth is at its closest distance from the sun on its orbit. Ngày hôm nay là một ngày rất đặc biệt, là ngày mà khoảng cách giữa mặt trời và trái đất là gần nhau nhất. From the perspective of yoga, the summer solstice makes the transition of sun from Uttarayan to Dakshinayan, from northern hemisphere to the southern. According to ancient Vedic calendar, according to the books of ancient calendar, it was the day when Lord Shiva first taught yoga to his disciples. The knowledge of yoga first descended from Lord Shiva on this day. We can say June 21st as the birthday of yoga. Chúng ta có thể nói ngày 21 tháng 6 là ngày sinh nhật của yoga. This is the reason why several yogic preachers had advocated celebrating June 21st as the International Day of Yoga. Đó là lý do mà tất cả những người tập yoga chúng tôi lấy ngày 21 tháng 6 là ngày yoga quốc tế. That's why it's a very special day for all the yoga practitioners who practice yoga. It's a very special day for everybody who are linked with yoga. Ngày hôm nay là ngày rất đặc biệt với tất cả những người luyện tập yoga và rất đặc biệt với những người yêu thích bộ môn này. Today the subject we will talk is the social transformation through yoga, the Ngày community hôm nay, health. chủ đề của chúng ta là chuyển hóa cộng đồng. Actually, yoga is a vast subject. Yoga là chủ đề đầu tiên. It has different tentacles. Yoga is so vast. It has many ways to understand the subject. Có rất nhiều cách để hiểu yoga. It is totally up to a practitioner how Nó tùy you can. Yeah, it's totally up to the practitioner who is practicing yoga. He will decide which way he wants to use this knowledge, the knowledge of yoga in his life. Nó hoàn Or toàn her tùy life. thuộc vào người luyện tập yoga. Người luyện tập yoga có thể hiểu yoga theo cách riêng của họ và có thể lựa chọn cách mà họ hiểu nó trong cuộc đời của anh hoặc cô ấy. Yoga can be practiced as a physical yoga, physical practice. Like most of us, we go to the yoga studio and practice yogasana, the postures. Yoga có thể hiểu như một bài tập thể dục thể chất như hầu hết tất cả chúng ta đang làm, đó là đến các phòng tập và luyện tập các tư thế. Or the sports yoga. Yoga we practice as a sports. Or therapeutic yoga. If we have any ailment, issues, physical issues in our body, we can practice therapeutic yoga and can fix those physical problems. That is called therapeutic yoga. Hoặc là khi chúng ta gặp bất kỳ vấn đề gì về sức khỏe, chúng ta có thể luyện tập yoga trị liệu.
Yoga trị liệu giúp chúng ta chữa lành các vết thương ở thể chất và tinh thần. Again, there is cultural yoga. In our culture, we practice some yoga, like we can chant, we can do some rituals. We have educational yoga. We study, we learn yoga. We have social yoga. We have some etiquettes which we practice in our daily life. We have spiritual yoga. Those who wants to be great in spiritual path, they can practice that path through yoga. Even those who want to do business, they study yoga and apply that knowledge in their business. So for the students, they have to decide in their mind that what kind of yoga they want to practice, and they, after coming out from the mat, yoga mat, then how they want to apply that knowledge in their daily life. It's totally up to a student who is coming to practice yoga. Khi chúng ta bắt đầu luyện tập yoga, chúng ta có thể lựa chọn trường phái chúng ta muốn luyện tập. Và khi chúng ta bước lên thảm yoga, hãy chắc chắn rằng chúng ta muốn sử dụng kiến thức yoga đó cho mục đích gì của cuộc sống mình. Và hãy luyện tập đúng với mục tiêu của chúng ta lựa chọn. There should have a very pure understanding between a yoga teacher and the students. Yoga teacher, there are different kind of teachers. Some teachers, they are very flexible. Some teachers, they are very knowledgeable. Some teachers, they are flexible and both knowledgeable. So some students, those who want to join yoga, they have to understand their own body, mind, what kind of teacher they need. Giáo viên yoga của Yes, please. Giáo viên yoga của chúng ta có rất nhiều, mỗi người có một thế mạnh khác nhau nè. Có người thì rất là dẻo, có người thì họ có kiến thức yoga rất sâu rộng, có người thì có cả hai. Cho nên khi chúng ta bắt đầu luyện tập yoga, chúng ta phải hiểu cơ thể mình muốn gì, tâm trí mình muốn gì và hãy lựa chọn giáo viên phù hợp với mình nhất. Initially, they can go to different teachers to learn different style of teaching, different style of practice. But after a certain period of time, they have to decide, they have to understand their body and mind and go to a particular teacher, because all the style of teaching is quite vast. You cannot just jump from one style to another. Giống như chúng ta đã nói thì giáo viên có rất nhiều trường phái ha, cho nên học viên mình phải hiểu cơ thể mình muốn gì, tâm trí mình muốn gì và mình lựa chọn vị giáo viên nào phù hợp với phong cách của mình nhất. Đừng vội vàng nhảy cóc từ trường phái này sang trường phái khác khi mà bạn chưa thể hiểu rõ bản thân mình muốn gì. After a month of practice or a couple of months of practice, when you understand the basic, then you have to understand this style suits you or not. And once you feel comfortable with that teacher and the style which is suiting your body and mind, then you have to stick on that teacher. Chúng ta hãy thử 1 tháng hoặc một vài tháng luyện tập yoga căn bản với những người thầy mà chúng ta lựa chọn, theo cái trường phái chúng ta mong muốn. Sau đó, khi cơ thể mình cảm thấy thoải mái hay không thoải mái, chúng ta có thể đổi sang giáo viên khác hoặc gắn bó tiếp với người thầy của mình. If you keep on changing the style of practice, or if you keep on changing your teacher, very soon you will be very confused and it will be difficult for you to understand yoga. And Nếu then như mình yes, please. Nếu như mình vội vàng thay đổi giáo viên, chỉ khi mình thấy chán quá và mình vội vàng thay đổi giáo viên một cách gấp gáp thì mình có thể là bối rối và mình đi sai theo cái trường phái của mình. Hãy từ từ, hãy kiên nhẫn. In yoga text,
This practice is called abhyasa or sadhana. In yogic text, this practice is called abhyasa and sadhana. There is a line in Patanjali Yoga Sutra that is called Satadirgha Kala Nirantarya Satkara Sevito Dhira Bhumihi. This is in Patanjali Yoga Sutra, means without any break, you have to keep on practicing, then you will be the master of that particular subject. Any kind of practice, you have to continue for long without any break. Trong kinh của thầy Patanjali có nói, khi chúng ta luyện tập, hãy đừng ngừng nghỉ, hãy cố gắng luyện tập để chúng ta đạt được mục đích của chúng ta. After long time practice, your teacher will understand your body, mind, your philosophy, because the relation between a teacher and a student is not like mathematics. It's more like chemistry. Sau một thời gian học tập với nhau thì giáo viên và học viên sẽ có sự hiểu biết với nhau về cơ thể, về tâm trí, về triết lý sống. Nó không phải là một bài toán, nó chính là một cái liên kết hóa học. Your teacher will understand you more, your philosophy, your ability. Then he can uplift you to a next level, or he can ask you to join another teacher to learn another subject of yoga. Sau một thời gian luyện tập cùng nhau thì người giáo viên có thể đưa ra cho học viên mình những lời khuyên. Sau khi hiểu về triết lý sống, về khả năng của học viên mình, thì người giáo viên có thể khuyên học viên hoặc là tiếp tục luyện tập để nâng cao khả năng của mình, hoặc là có thể lựa chọn một giáo viên khác phù hợp với khả năng của mình hơn. Whenever a student comes to practice to a teacher, he or she needs to totally surrender himself or herself to the teacher. Khi người học viên bắt đầu đến tập luyện với giáo viên của mình thì họ phải tuyệt đối phục tùng và nghe lời của giáo viên. Teacher is totally responsible to guide you, to bring you to the goal, to reach you to the goal. Người giáo viên sẽ có trách nhiệm đưa bạn đạt đến mục tiêu của mình, đạt đến mục đích luyện tập của mình. Teacher will create the confidence in yourself. Người giáo viên sẽ tạo ra sự tự tin của bạn. Teacher will make you strong physically, mentally, spiritually. Người giáo viên sẽ giúp bạn mạnh mẽ hơn cả về thể chất lẫn tinh thần. Remember, when you do yoga, it's not a mere exercise. Hãy nhớ rằng khi tập yoga, đó không phải là một bài thể dục thông thường nha. Your physical practice and mental state will be very much connected. Thể chất và tinh thần phải được kết nối chặt chẽ với nhau. And accordingly, you grow up in a nicer way through the practice of yoga. Và khi có sự hòa hợp giữa thể chất và tinh thần, mình sẽ đạt được một cái thành công rất tốt đẹp trong việc luyện tập của mình. A great yogi called Vivekananda, he said, Uttisthata jagrata prappa varano nibodhito, means wake up and stop not until you reach the goal. You wake up. We all are sleeping. He gave us that confidence. The great master Vivekananda, who is the first monk who brought yoga in outer world. He said, wake up first and never stop until you reach the goal. Có một câu nói của một vị thiền sư rất nổi tiếng, đó là chúng ta hãy thức dậy trước và không bao giờ được dừng lại cho đến khi đạt được mục đích của chúng ta. So,
that will be only yoga when your practice leading you to the spirituality. Đó, yoga đưa chúng ta đến với đời sống tâm linh cao quý nhất. If your practice doesn't lead you to the spirituality, then you are not doing yoga. You are doing some other exercise. Nếu như yoga không đưa chúng ta được đến một cái cuộc sống tâm linh cao quý thì đó không phải là yoga, đó chỉ là một bài thể dục thông thường mà thôi. I don't mean spirituality is religion. It's something more than that, connected with the divinity. Understanding the life more practically. Tôi không nói rằng đây tâm linh ở đây có nghĩa là tôn giáo nào cả, đây là một cái gì đó cao hơn nhiều. And when you are full of understanding on your mat, your practice makes you a master. Và khi chúng ta có hiểu biết đầy đủ, chúng ta sẽ trở thành master. And when you can apply your practice coming out of the mat in your daily life, và khi chúng ta có thể áp dụng những bài tập chúng ta tập trên tấm thảm, bước ra khỏi tấm thảm và áp dụng vào cuộc sống hàng ngày của chúng ta, then only actually you are proceeding towards your goal. đó chính là mục đích yoga đem đến cho chúng ta. So this is the message which I want you to give. So thank you very much for listening to me. Thank you very much, the organizers, Rajesh, Showman, and great other masters in Vietnam. Thank you, the students who are listening to me. Please keep on practicing. Practice physically at the same time. You make up your mind, make your mind calm, and then you apply your own practice to your daily life. Your practice will give you a wonderful life. God will help you to give you a very beautiful life through yoga. Thank you so much for listening to me. Thank you very much. Cảm ơn quý hội viên rất nhiều đã lắng nghe bài chia sẻ của tôi ngày hôm nay. Cảm ơn thầy Rajesh, thầy Somen và tập thể giáo viên ở Việt Nam đã tạo điều kiện cho tôi có được sự chia sẻ ngày hôm nay. Quý hội viên, hãy chuẩn bị một tinh thần thật tốt, một sức khỏe thật tốt, bình tĩnh tâm trí, hãy áp dụng yoga vào cuộc sống hàng ngày và Thượng Đế sẽ cho chúng ta một cuộc sống tốt đẹp. Thank you very much, Devada. Thank you, Rajesh. Thank you, Showman. behalf of Body and Soul Yoga Studio and behalf of all the yogis in Vietnam, we thank you to have your precious time and give us a very, very good and knowledgeable talk. We wish we can have you in future. Also, we have some more event together to talk about the yoga and to let the people know what the value of yoga and how we can go on the proper way. Thank you very much. Namaste. Thank you so much. Thank you, Dada. Thank you, thank Cảm you. ơn thầy Take care. Deva rất Take nhiều. care, Cảm ơn everybody. quý Take hội care. viên. Stay safe. Chúc mọi người sức khỏe và bình an.